quá, đói bụng quá, đói bụng quá. Không ạ. Cháu đi đâu rồi đấy? Cháu chào ông, cháu đói cơm quá, ông có bát cơm nguội nào cho cháu ăn với. Cháu không đi được nữa rồi. Giờ cháu vào nhà ăn bát cơm. Cháu cảm ơn ông. Cháu cơm cho cháu lớn. Ngoài nghe nhớ chị cháu đi tìm cơm cho cháu ăn. Vâng, nó cảm ơn ông. Thôi ông ơi, cháu ăn cơm không là được rồi. Cơm không. Cháu cảm ơn ông mà. Con mời ông ăn cơm mà. Rồi. Ông ơi, con nó rồi, con đấy đi cất. Đây. Làm ngon nó khổ. Con mời ông uống nước à. Thế ông ơi, nhà ông có cây điều với cái con dao đâu không? Cho cháu người đi hái rau với. Có đôi khi cháu ông cho con dao có cho cháu. Con chào bác ạ. Con thấy nhà bác có một cây mít cho cháu xin một 2 quả được không ạ? Có, bây giờ cháu lấy được không? Cháu không lấy được đâu, bác lấy hộ cháu với. Thế tao lấy cho nhá. Con đi đâu về đây? Con đi tìm rau nhưng mà không có rau bác ạ.
bán đi lấy tiền đi mua mì tôm ăn nhá. Vâng. Này cháu lấy đi bán nha. Vâng. Bán lấy tiền đi mua mì tôm ăn nha. Cháu có vui được không đây? Cháu vui được mà. Được lắm đấy. Cháu đi cẩn thận nha. Nặng đấy. Từ từ đi nhá. Bán mít à cháu? Vâng. Cho bác một quả đi. Cho bác quả này. Bao nhiêu tiền đấy? Một quả 40.000. Yeah. Đây, cảm ơn bác. Vâng. Bác đi nhá. Vâng. Cái quả này bán bao nhiêu đó cháu? Ở đây cháu bán 40.000. Cô lấy ra một quả. Nhá. Đây rồi, cất túi không? Cất túi nó. Lấy túi á, còn cần túi á. Con lấy túi. Chú ơi, cắt tóc cháu ơi. Ngồi ghế chờ đi. Đây.
sao lại có con chó ở đây nhỉ? Mình lấy về nuôi nhỉ? Ở đây.
cháu.